Are we ready? Okay, can we get started? Again? Good evening, everyone. Chào quý vị. Tonight we have some outstanding questions. I think one last night. No more? Lost track of it? Okay, no more. I thought we have another question, right? Huh? Didn't you have a question? Okay, and let's talk about questions. I have a question from Korea. Okay. This person, her name is Lee Sun-mi. She's been practicing on her own, doing the full lotus posture and the Surangama mantra. Short version we taught her. And she's been following Master's YouTube Dharma talk. And she's planning to come and participate our chanti for 7 days. Her question is, even if it's just 7 days, is this good to come? Is 7 days good enough? I mean, I don't think she can do more than 7 days because she's a mom of 2. Question is, vấn đề là muốn hỏi là bên trên Đà Hàn ta theo dõi bên mình rồi họ được khuyến khích tu luyện ngồi kiết già, ngồi được 2 tiếng rồi, tụng cái chú lăng nghiêm tâm kinh, cái thần chú, muốn qua đây tham dự cái thiền thất 7 ngày, có nên là không? It's a good idea to be able to come here and join the Chanchi, especially she's prepared for it already. Thứ nhất là tới tham dự cái thiền thất là rất là tốt, nhất là chuẩn bị sẵn rồi. You want to join the Chanchi, we highly recommend you're able to sit for 2 hours. Okay. Muốn tham dự thiền thất này chúng tôi khuyên quý vị nên ngồi được 2 tiếng đồng hồ full lotus. For us, sitting means full lotus. Đối với chúng tôi đó, ngồi thiền là ngồi kiết già. Okay. So sit for 2 hours in full lotus without any problems, then you get a lot more out of this chanchi. Ngồi được 2 tiếng đồng hồ thì có thể tới tham dự được cái thiền thất này. Okay. It's the first time, so it's going to be difficult. Đương nhiên là đầu tiên là khó, but it's great to be able to join the practice for 7 weeks. That's very important. Mình tu được một cái thất nhưng mà rất là tốt, because the program, the training program is centered around multiple chis. Multiple 7 days, multiple weeks. Cái thất là nó có ý nghĩa quan trọng là cố ý là cái vị tu luyện độ trong 7 ngày. It takes about 7 days for you to experience some major changes, if you will. Thường 7 ngày, cần 7 ngày mới có sự thay đổi lớn. I noticed one new person is coughing and the rest of you is not coughing anymore. So it's going around, yes? Thì có một người mới bắt đầu mới ho bệnh, còn quý vị phần còn lại là hết ho, hết. You did it on purpose. Cố ý ho, hỏi cố ý ho. Now all of a sudden everyone's coughing.
So I invite all of you to be able to come and join our Chanchi, do it in minimum a week. Thường thầy khuyên quý vị, hoan nghênh quý vị tới tham dự một tuần. It's very good to be able to do 1 week. And I know that most of you, it's very difficult to take 1 week off work and of your family. Nhất là bỏ một tuần mà nghỉ việc với bỏ gia đình đi là chuyện không phải là dễ. I don't know how these Korean ladies can manage to do that. In America we don't do this. Xứ Mỹ thì không ai làm vậy, right? I mean, America and our husbands would give us grief. No more child support. I mean, xứ Mỹ chúng tôi mà bỏ chồng đi như vậy là chồng sẽ kiện tụng, không phải chơi đâu, phải không cô Quảng Ngân? And my chief cook says, actually, I sneak away from my family. It's much better for them. Đầu bếp chính của thầy nói là tôi mà đi một tuần, bỏ một tuần đi như vậy là tốt cho gia đình tôi, dễ sợ lắm. Okay, so it's a good thing. Why is it important? What's the difference between doing it at home or coming here so far away? Sự khác biệt giữa làm ở nhà với tới đây là sao? The difference is in the place itself. Khác biệt lớn nhất là cái địa điểm. Okay, at home you have in your own country you have a lot of distractions. Ở cái xứ cái gì đó, ở nhà nó có nhiều cái sự distractions Vietnamese. Có nhiều cái sự chi phối trong tâm của quý vị. So when you come here, the dharma, the process we do is we make sure we take care of everything for you. Tới đây chúng tôi lo lắng hết cho tất cả quý vị. Okay. At times, I know many of you find it very uncomfortable. Thầy biết là quý vị tới đây quý vị khó chịu lắm. You have you are missing the daily comforts that you are used to at home. Quý vị không quen, quý vị cảm thấy thiếu thốn những cái tiện nghi mà thường ngày quý vị mỗi có. It's by design, by the way. Cái đó nó cố ý như vậy. You're not supposed to find it comfortable. Tới tu không phải tới để tìm cái thoải mái đâu. You come here to find a discomfort. Tới đây để mà thiếu cái tiện nghi. So it shows right there your attachment to comfort right away, and it makes it very difficult for you. Thứ nhất là quý vị tới, quý vị cảm thấy thiếu cái tiện nghi, and then you have to put up with others. So quý vị còn phải nhẫn chịu với người khác này, chung trả người khác này. It's by design as well. Nó khó chịu như vậy đó. Okay, I hated it. When I went to the Chanchis, I didn't like it at all. Lúc mà thầy tới thì mấy cái thiền thất thầy khó chịu dễ sợ đó. And so you feel like running away and quitting. Và cái phản ứng đầu tiên, that's your first reaction, is you want to quit. Phản ứng đầu tiên quý vị muốn bỏ cuộc. Okay? It's the first lesson right there. If you quit, then you fail. Quý vị bỏ cuộc là quý vị thất bại rồi. The first test is endure all this without quitting. Cái bài học đầu tiên hết đó là mình phải nhẫn chịu tất cả cái này mà không có bỏ cuộc. It's a very difficult thing to do because we all, our ego all so big. Yes. Tại vì nó khó là tại vì cái bản ngã cái việc ai cũng lớn dễ sợ lắm. Yes or no? You are dead set
in your ways and you don't need to compromise. Quý vị ai cũng quen cái thói quen cuộc sống của mình, đâu có muốn chung trà, đâu có muốn phải chịu đựng cái gì đâu. Mình cực khổ cả đời để mình cuối cùng phải chịu đựng vô duyên lãng xẹt. And so that's the first test right there. These chanties are very, very challenging. Mấy cái thiền thất nó khó dễ sợ. In fact, I don't think any of you has been able to follow the schedule for 7 days without missing any single sits. Thầy không nghĩ có ai nữa có thể làm được, theo dõi được cái thiền thất mà 7 ngày liên tiếp mà không mất một cái buổi nào hết. Yes or no? Raise your hand. Anyone has been able to do that? Either you late 5 minutes hoặc tới trễ 5 phút. Anyone been late 5 minutes after lunch? Sau giờ ăn trưa có ai tới trễ không? I came here. We start at 12 at noon, and I was here, and maybe one more person. Thầy tới đây sau giờ ăn trưa 12 giờ bắt đầu ngồi lại thì có mình thầy với một người khác thôi. I think that person was snoring away as well. Người đó ngáy nè. It's very, very common for people to say, after lunch, what's the point in meditating? I'm going to doze off anyway. I'm going to sneak back to my room and take a nap because I might as well be comfortable. Ai cũng suy nghĩ như quý vị biết không? Quý vị, we all fall into that trap. You say, it doesn't make sense for me to go back and meditate because I'm going to doze off anyway. Everyone else is snoring as well. Khi nói là mình tới đó mà sau tới 12 giờ trưa mà ngồi thiền ai cũng ngáy khò khò. Okay? Thì tới làm gì? I may also be honest with myself, go back to my room and take a nap and come after my daily nap. Chẳng thà mình nghỉ một giấc, đánh một giấc cho nó đã đi, xong tới mình ngồi thiền sao? Yes or no? Just me. You see? So it's very, very difficult, extremely challenging to be able to follow the schedule for 7 days straight. Okay? And I only knew of one person's able to do that. Thầy quen một người thôi. Okay, làm được như vậy. And he later became enlightened. Và sau này cái người này mà làm được như vậy, đắc giác ngộ. I'm not saying that you follow the schedule, you also will become enlightened. Not at all. But I'm trying to tell you how difficult it is. Thầy không có ý nói, ý thầy không phải là quý vị theo dõi là quý vị có thể đắc giác ngộ. Okay, nhưng đều nói cái vị nó khó như vậy đó. Your mind, it comes up with different, so many excuses. Okay, to quit and not to follow the schedule. Cái tâm quý vị nó bản ngã quý vị nó kiếm đủ mọi cách để mà bỏ cuộc, để không theo cái chương trình. Okay. So it's quite difficult. And also there are other reasons as well. Còn có những chuyện khác nữa. Yes, there's a question here from the internet. This was from 2 days ago. Outstanding question. There's 2 questions regarding the Medicine Master Buddha. Okay, can we wait a little bit? Can I finish this first? So the Chanchi purpose is for you, for your ego, to complain and convince you to quit. Thành nói cái thiền thất, cái pháp nó rất là đặc biệt. Nó làm tạo cái nhân duyên, cái hoàn cảnh để bản ngã cái vị nó khởi lên và nó đòi bỏ cuộc. Okay? And if you were able to pass those first tests, nếu quý vị qua được cái thử thách đó rồi đó,
and you practice and follow the schedule. Và quý vị theo dõi chương trình như vậy nữa. Okay. You will find that you will have a lot of problems. Mà quý vị theo được chương trình như vậy, quý vị sẽ thấy rằng meaning that, during your break, okay, you walk around. Chương trình nghĩa sao? You between sits, you walk around. Sau khi mà ngồi rồi, đứng dậy đi nhiễu. Okay. You still call walking meditation. Đi nhiễu là mình đi thiền, mà trong đi kinh hành, đó đang thiền mà đi bộ. Okay. You still investigate a meditation topic, you recite the Buddha's name, whatever you do in your Dharma door, you still practice it while walking. Có nghĩa là khi một quý vị đi nhiễu như vậy, quý vị phải tiếp tục tham thiền, niệm Phật, tu bất cứ pháp môn nào quý vị đang tu đó. Okay? Tiếp tục làm. It's not meant for you to go there and exercise at all. It's a walking meditation. Cái đó không phải là thể dục thể thao, mà cái đó là kinh hành, mà là thiền mà đi bộ. Alright? And you keep it up like that for this whole schedule, all day from 3 until midnight. Okay, 3 in the morning till midnight. You're going to have a lot of problems. I guarantee you. Mà quý vị mà khi mà làm theo chương trình như vậy được từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm thì quý vị có nhiều vấn đề dễ sợ lắm. Lots of problems. Okay? And that's why it's by design at night. We have a Dharma talk to help you address these problems. Bởi chúng tôi cố ý là tối nào cũng nói Pháp cho quý vị nghe để có cơ hội giải đáp những cái thắc mắc của quý vị. If you practice properly, you will have problems. Nếu quý vị tu đúng, sẽ có nhiều vấn đề dễ sợ. Okay, don't think you're the only one. Đừng có nghĩ quý vị là người duy nhất đâu. You open your mouth and ask a question, you find that a lot of people have the same problem as you do. Master YongHua has been talking about people crying or people being happy is a lot more common than you think. Okay. Như Ngài Tiên Hóa Ngài nói về cái trường hợp mà ví dụ có cảnh giới người ta khóc lóc, người ta cười sung sướng là nó rất là thông thường. Okay, and so the big difference that is you need to appreciate while you can is that there's someone to answer your questions and address your problems. Vấn đề quý vị phải biết quý hóa đó là có người đang nói Pháp để cho giải đáp những cái thắc mắc, những cái vấn đề quý vị có. Because personally, I did many chanchis and I asked questions. No one is able to answer them. Thầy có nhiều vấn đề dễ sợ. Lúc thầy tu có nhiều vấn đề lắm, có nhiều thắc mắc dễ sợ mà hỏi không ai trả lời được hết đó. For example, later there's he'll talk about quaking, okay, and some issues. Vấn đề Ngài Tiên Hóa sẽ nói đó, từ quý vị thấy có những vấn đề đó. There are people who have this problem for a long time, decades. They still can't fix it. Có những người có vấn đề như vậy, 20 năm mà giải quyết chưa xong này. Hơn 20 năm giải quyết chưa xong này. Okay? Took that person over 20 years, can't solve it. Took me 3 years to solve it. There's no choice. 20 năm giải quyết chưa xong. Thầy cần 3 năm thầy giải quyết mới xong. Okay? Understand. The reason you have problems is do cái việc hiểu có vấn đề là tại vì they are opportunities for you to improve. Thì có vấn đề mới có thể tiến bộ lẹ hơn được. If you address these problems, you improve quickly. You don't address these problems, you stuck.
Quý vị có những vấn đề như vậy, quý vị giải quyết được, quý vị tiến bộ. Mà quý vị không giải quyết được, quý vị sẽ bị kẹt. That's why I was stuck for years. Because no one, I couldn't find any help. Bởi vì thầy kẹt mấy năm trời. So I know how it feels like. Nên quý vị phải hiểu cái tâm trạng quý vị. Okay. I was very frustrated. I always this far away from quitting every day. Mỗi ngày là cứ nghĩ là mình phải bỏ cuộc. Because there's no light. Không thấy sao mà giải quyết tất cả. Had so many problems and more and more and more, and there's no solution. Càng ngày nó càng thêm vấn đề mà không có cách nào mà giải quyết được hết. Totally in the dark. Okay? So appreciate why you still can. Nên quý vị biết while I'm still here, I try to answer your questions. Okay? That's would help you a lot. And that because of that, I'm not surprised that so many of you come to the chant to come from to our cheese here. You improve just like that. For me, it took me years and years. I have no improvement whatsoever and working so hard. Còn đối với quý vị, đối với thầy có là đồng nghĩa đó. Thường quý vị tới đây, I want to I see you improving. It's just like for you is no big deal. I went to many temples and I was practicing my own, and we work hard but we didn't improve. Thầy tới biết bao nhiêu chùa khác, thầy chính cá nhân thầy tu gắt gao dễ sợ, nhưng đâu có tiến bộ đâu. For you it's just so easy. Đối với quý vị nó dễ dàng như vậy đó. It's ridiculous. I should start charging. Thầy bữa nào chắc có phải là làm tiền quý vị, chứ còn cái điều you take it for granted is you come here, I'm supposed to improve. Please. Thành ai cũng tới đây dự thiền thất, tại sao con không tiến bộ? Are you kidding me? You improve because you deserve it. You don't say, why am I not improving? Is it my fault? Yes, question. No, I just remember when she approached to us, the person who planned to come in January, she also cultivated for 9 years under a different group, and she couldn't go to the advanced level, and nobody could explain to her why she's not moving forward. And then when she sat in full lotus, she automatically went to the advanced class where she was practicing. Just like that? Just like that. So she was hesitant to disclose the fact that she's practicing the full lotus posture and following our instructions, because she was afraid that the one that she's already practicing for 9 years would not feel good about it. But then she told me, but I have faith in this because I just improved like that. So that's why at the end she decided to come over here, because she sees the difference. Rồi cô bổ túc thêm, cô nói là cái bà này bên Đà Hàn đó là tu thiền 9 năm trời mà không có được cho vào tham dự cái lớp gọi là lớp cao cấp. Rồi sau khi luyện ngồi kiết già một cái, họ cho vào cao cấp ngay lập tức. Mà dẫu không dám nói là họ chấp nhận trong những cái nhóm kia biết là bỗng nhiên tiến bộ là tại vì chỉ ngồi kiết già thôi. Thành bởi thấy như vậy mới lò mò xin qua bên này. Okay. You don't realize that it takes a lot of blessings for you to be able to come to participate in a chant chi. Cho quý vị biết phải có phước dễ sợ mới tới được cái thiền thất. And I would tell you how tough it was for us, even at the CTTV, at my Master's Temple. Thì kể cái chuyện lại lúc mà thầy tu ở Vạn Mật Thành. Would you like to hear? Okay, can I show the photos here? Xin.
When I was there as a novice, there was a Cambodian monk. Hồi thầy ở Vạn Mật Thành đó, lúc còn sa di đó, my master died. Ngài Tiên Hoa chết rồi. And so we are all in a state of crisis. We didn't know what to do. Ngài Tiên Hoa chết, ngài chúng tôi bơ vơ không biết làm gì hết. And there is a Cambodian monk by the name Dharmawara. Bante means teacher. Bante Dharmawara. Okay, at the time he was a guest at the city of 10,000 Buddhas. Ngồi đó ông sư này, ông thầy này, Dharmawara đó. Bante là ông thầy, Dharmawara là cái tên của ngài, pháp danh của ngài. Thì hồi đó là ông là khách ở Vạn Vật Thành. And he was 106 years old. Hồi đó 106 tuổi. He was in a wheelchair. That's him right there. Can you go through some of his photos and see? Master YongHua invited him to the city of 10,000 Buddhas and told him, this is your temple. You can come anytime you feel like. Stay as long as you wish. Ngài Tiên Hóa gặp ông này, ông nói đây là Vạn Mật Thành đây. Ông tới lúc nào cũng được, thầy tới lúc nào cũng được, ở bao lâu cũng được hết. Okay? And then so he had his own temple in Stockton, California, which is about 3-4 hours away from a city 10,000 Buddhas. Ông có cái chùa ở thành phố Stockton, cách Vạn Mật Thành 3-4 tiếng đồng hồ, 4-5 tiếng đồng hồ. But apparently they don't want him there anymore. Để học trò ông không muốn ở đó nữa, so he wanders around. Ông đi lang thang vậy thôi. Okay. No support, whatever. So Master YongHua says, come to my temple, I take care of you. Okay. Ngài Tiên Hoa mới nói, tôi mời thầy tới đây, tôi lo cho thầy. Ở bao lâu cũng được. Okay. And so he went there. Why was Master YongHua like that? Look, there's a photo here, right here. What happened? I shouldn't do that. Huh? This one here. Can I blow it up? No, can't do that. Here? Can I blow it up? Oh, look at that. Okay. This could have been me. I used to push him like that on the wheelchair. Hồi đó ông ở đó thì thầy tới thầy đẩy cái xe lăn ông như vậy đó. Okay. And I was told this is a sage. Hồi đó người ta nói với thầy là ông này là một cái vị thánh tăng. And you know, because he couldn't move his feet, so we had to help him get to the toilet, have to help him take a bath and so forth. Ông này cái chân ông bị què rồi, thành ra phải nâng ông lên, đi cầu tiêu, đi phòng tắm này nọ, okay, đi tắm rửa này nọ. And I tried to help him. I was not the main attendant. The main attendant is my Dharma brother, Ngũ Phong. Okay, đó là Quả Phong, là cái thầy lo chính của ngài Dharmawara, còn thầy chỉ là phụ thôi. Okay, so I'm assisting him. I was assisting him. They didn't trust me. Và thành ra không thích thầy, không cho thầy làm chính. And so I would have to help him. Why did he need help? Tại sao ông Quả Phong cần thầy giúp đỡ? Because I help him. He lift the monk up. He weighs about 2 tons. Ông nó nặng như là các tảng đá khổng lồ vậy luôn. You can break your back. Nhích ông lên không, cái lưng nó đau. For me, just to lift him up to go to the toilet, my back is hurting. It's so heavy. Nó nặng chích rồi. And
he was sleeping in his room. Ông ngủ trong phòng á. Okay, one day he was sleeping in his room and you could hear him snoring. Ông ngủ trong phòng nghe ông ngáy khò khò. And so one day I had to open his door to wake him up because we have to drive him to visit a temple. Vừa kia nghe ông ngáy phải mở cửa ra để thức ngài dậy để chuẩn bị cho ngài đi tới thăm một cái chùa nào đó. Okay, and he's very popular. Wherever he went, a lot of people came. They heard of these 106-year-old monks. They all loved to come and see him and make offerings to him. Thằng ai mà Phật tử mà nghe là ông tăng mà 106 tuổi mà tới chùa đông chật ních rồi. Okay, and và tới cúng dường ngài. So they would put a bucket this big in front of him, in front of his wheelchair, and it gets full. And the master would then take half, gives to the temple, the other half he keeps. Okay, một cái thùng cái xô nước to như vậy nè, cái thau to như vậy nè, người ta cúng dường đầy chật ních rồi. Xong ông chia răng nửa cho chùa, nửa cho ông giữ lại. Okay, and so when I would open his door and he was snoring, tôi mở cửa ra, ông đang ngáy khò khò. He's lying down in his bed, đang nằm dài, duỗi chân dài, đang ngáy khò khò. I look at him, nhìn ông. I saw like someone lying there but someone else. His consciousness is above him, hovering above him, looking at me. Mở mắt ra thì thấy là ông đang nằm trên giường ngáy khò khò, mà thiệt ra cái thức của ông đang ở trên đầu ông tách ra cái thân ông đang nhìn mình. Okay, you know this monk is no ordinary monk. Biết ông này không phải người tầm thường. And one day my Dharma brother called me, một người dài kia có một cái ông sư huynh thầy ngoại thầy nói là he's dying. Kêu thầy tới đây. Ông đang chết. Because his skin is turning yellow. Mặt da nó vàng khè. Okay, so I ran over. Thầy lập tức chạy tới. And my Dharma, what do I do? And he's calling the abbot of the city, 10,000 Buddhas. Everyone's panicking. Thì ông sư huynh thầy cũng là sa di như thầy, ngoài cái ông thầy Hằng Luật là phương trưởng chùa Vạn Phật đó. Ông nói thầy tới đây, ông sư sắp chết tới nơi. And everyone's panic because we don't want a guest monk to die in our care. Không ai muốn mà ông sư mới tới thăm mà chết trong chùa, nó xui dễ sợ lắm. Very bad luck. So everyone panicking. So I sat there and recited. Thì đó thầy làm cái gì? I calmly recited hand number. Can't tell you. thầy ngồi đó, thầy tụng thủ nhãn. Okay, tụng bằng tay đó. And he came back. Which number? Can't tell you. Yes. Tùng cái ông tỉnh lại. Okay. And then he came back, and then we brought him to the ambulance to the local hospital. Rồi xe cứu cấp chưa tới chở ông đi. I went with him. They allowed me to go with him. And I kept reciting, and he came back on the ambulance, looked at me, he smiled, and he says, only to me. Thì ông trên cái xe cứu cấp đó, ông mở mắt ra, ông cười, nhìn thầy, ông chắp tay, ông vái. And so, you know, this monk is no ordinary. Biết ông sư này không phải là người tầm thường. Okay? And I at one point considered abandoning a city 10,000 Buddhas and follow him to take care of him. Có lúc thầy phát tâm là tính là bỏ Phạm Nguyệt Thành đi theo ông này, lo làm thị giả cho ông. I was dreaming to be this bearded guy here. Đó thầy mong là được cái ông này, ông có râu này. Okay.
And you know what level he was? Biết trình độ chừng nào không? What do you think? What level is he? Trình độ gì? He used to practice in the remote villages, remote forests in Cambodia. After going to China, to Thailand to learn how to do it. Ông lúc qua Thái Lan ông học cái phương pháp tu trong rừng, xong về Cambodia ông tự tu trong rừng. Okay. So what did he learn? He learned how to make these big umbrellas. Ông tập cái phương pháp mà làm cái dù đó. Because in Southeast Asia, during the monsoon season, it rained a lot. Bên Á Châu mình cái mùa hè đó, nó mưa dễ sợ lắm, ha? Mưa thành phải có dù. And they practice in the forest. So he would wherever he would live in the forest, carry with him this big umbrella. Ông đi ở trong rừng, ông mang cái dù, okay, để mà che mưa đó, and along with a mosquito tent, và cái cái mùng muỗi đó, okay. And then every day he would meditate, and in the morning go to the nearest village. Mỗi ngày đi tới cái làng gần đó to ask for food and then come back. Thì mỗi lần ông đi tới cái làng gần đó để mà khất thực, xong đi về lại ăn. Every day is like that, and then he would move on to the next area, next in the village, next village. Ông đi từ như vậy đó. Okay. And he told me that once he was going back from the arms round bowl, ông lần đó trở về lại, he khất thực trở về lại, he noticed that there are footsteps of a tiger, thấy cái dấu chân của con cọp following him. Maybe he likes vegetarian meat. Chắc là thích ăn đồ ăn chay như vậy. But he said, but the tiger never attacked me, never threatened me. Đi theo chơi thôi chứ không có đòi ăn thịt ông ấy. And then he says once I went to a village, they told me that there is a ferocious ghost that is known to eat and kill people. Một lần tới cái làng kia có con quỷ nổi tiếng ở làng đó, con quỷ chuyên muốn giết người và ăn những cái người tăng. She even attacked the monks as well. Những người tu trong rừng, the people who practice in a tent like that, she would attack them. And he said, I was sleeping, she came to my tent, she looked at me and then never touched me. Ông nói là ông kể nói là con quỷ đó nó tới trong vùng mùng ta, lúc ta nó ngủ á, nó nhìn ta xong nó đi, nó không đụng ta. Okay. So what's his level? Trình độ gì? Huh? See, in Hinayana, they have to go to a village to beg for food. Cái pháp nguyên thủy là người ta vào cái làng để ta khất thực ra đi về lại, like the Buddha used to do. Như Đức Phật trước thường làm như vậy. But in Mahayana, we don't do that. You come here, we give you food, even give you kimchi. Đại thừa chúng tôi không có khất thực, mà quý vị tới đây chúng tôi cho quý vị đầy đủ đồ ăn, có kim chi với phở với hủ tiếu đủ thứ hết đó. Okay. So because to go and arms bowls around takes time away from your meditation practice. Tại vì đi khất thực như vậy thiệt ra là tốn thời giờ kiếm miếng ăn thay vì cái việc ngồi thiền. Okay? So that's why we are slightly more intensive in that. Okay? All right? So, what level is he? Anyone can tell me? Ai biết trình độ là gì không? He's a big deal. Hận Su used to come to him and say,
Venerable Dhammawara, my master is gone. Please tell me what I need to do. Ngài Hằng Tật lúc trước thằng thường tới thăm cái ông này, rồi nói là về sư phụ con đã chết rồi, bây giờ ngài có cái lời khuyên gì cho con không? And Dhammawara would say, yes, the second patriarch is here. The big star is gone to make room for the small star. You should continue your master's work and so forth, and follow your master's instruction and so forth, and save living beings. Ông này mình trả lời là ngài tiến hóa là giống như ngôi sao bắt đầu đã tắt rồi, thì để dành chỗ cho trên khung trời cho cái ngôi sao nhỏ thứ nhì của nhị tổ. Thành ra ông phải leo theo cái gương của sư phụ ông mà hoằng pháp này nọ. And so when I heard that, I said, Bhante, who's the second patriarch? Thầy nghe thầy mừng nhớ sợ. Thầy giật dây ngoài đây. Rồi thầy, cái ông nhị tổ là ai? Can you tell me his name? Look at me. No. Thầy dụ với ông nhất định không nói nhị tổ là ai. Okay, so what is his level? Big shot, big deal. Cái này là lớn. One of can we go out of this, exit this mode? Now I can't. How do I exit this mode? Okay. How can I get out of this mode? That's it? Are there more photos? That's it? Okay. Let me show you this. You see photos. You guys should look at it. Master YongHua, Heng Shuo, and Sumedo, and all those big shots in Buddhism and those eras. Thời đó là nổi tiếng đó mà. Mấy ông lớn bên thời đó là toàn có mặt, tôi gặp ông này hết. He met big shots, many big shots. Okay, of course. Okay, let's see. Who is this guy? I can't recognize him many. And then later he died at 116. Sau này ông chết 116 tuổi. And he told me that if people are nice to me, I stay here because there's a heavenly palace waiting for me. Ông nói là nếu người ta tử tế với tôi ở lại đây, còn thôi tôi có cái quả trên cung trời, tôi có một cái cung điện đang đợi tôi. A palace waiting for me upstairs. Ông nói thẳng thế rồi, ta đang đợi ta đó. Don't think I'm eager to stay here. Đừng tưởng tôi tham ở đây đâu. I have a palace waiting for me right now. Có cung điện trên trời đang đợi tôi đó. See, this is Sumedo right here. You see, ông này là Ajahn Sumedo. Okay. One of the big disciples, Ajahn Chah. Ông Sumedo này là đệ tử của Ajahn Chah. And this is Master YongHua along with some, see Heng Shuo in the back here. Thầy Hằng Tật ở sau lưng này. Can you see him? I can recognize his skull shape here. Probably this guy is probably Heng Chi and all those people. Yeah. What's his level? Ajahn Sumedho, is it Fry Ajahn Sumedho or just Ajahn Sumedho? The one in Abhayagiri, Abhayagiri, no, the one in England. He's a branch in Abhayagiri near the city of 10,000 Buddhas. He doesn't have Fry in front of his name? No. Oh. No, he's not a Fra. Okay. His teacher is not even a Fra.
His teacher is a third stage arhat. I can't. Can we? We can't, huh? We can't zoom in. Anyway, so question, yeah, internet. One is guessing Chidi Pusa, one is guessing first stage Arhat. One is guessing that he's Chidi Pusa, and one is guessing that he's a first Cái hỏi stage. trình độ là gì? Có người đoán là một là thất địa Bồ Tát, một người là đoán là sơ quả La Hán. Yeah. Who's the one who says 7 ground bodhisattva? John. Huh? Changqing. Huh? Him. Oh, the local one. Okay. Okay. And what about the first stage art? Who made that guess? Din Tai. Din Tai? Din Tai has potential. The guy forget him. His first stage art. Sơ quả La Hán. That Ajahn Sumedho right here. Yeah. See how handsome Dhammawara is when he was younger. Master, you were referring to the other guy, right? You're talking about the other one. Which one? The older one. The Dhammawara is first stage arhat. You know how difficult it is to at back then to meet a first stage arhat. Ngày xưa mà gặp cái sơ quả La Hán là khó dễ sợ. I was dying just to get the first stage arhat. Hồi đó thầy mà tới một sơ quả La Hán thì mừng hết lớn rồi. Okay. No, but it's funny because cái sơ quả La Hán mà quý vị biết Phạm Mật Thành toàn là tứ quả La Hán. At the CTTB is 4 stage arhat left and right. Đệ tử Ngài Tuyên Hóa toàn là tứ quả La Hán, mấy cái mụ đó đó. All these nuns are 4 stage arhats. How come you get that photo and I can't get that photo? At San Jose, they have that photo in San Jose. I cannot get that photo in San Jose. It's the same photo. Xianqie is showing off. We can't do it here. Huh? From here? So how do you do that? So it goes to show to you how difficult it is. Quý vị đừng tưởng tu hành là khó lắm. Look at all these people. Look at that. Okay, Hận Lưu back here. Thầy Hận Lục ở đây này. Okay, Hận Lưu right here. This Hận Liang, whatever her name is. She chants very nice. She has a beautiful voice. She go hình như Hận Lương thế vậy. And then I don't know this one. This is Hận Shua, of course. Thầy Hận Thật đây này. Tuyên Hóa, of course, my teacher here. Dhammawara here. This is how I remember him. Old monk. I didn't realize how handsome he was. I don't know this guy. Probably Hận Chỉ. Đây thầy Hận Kỳ thì vậy. Chỉ quay để chỉ. Kỳ cục đó. Yeah. Okay. So anyway, see how kind my master is. Thấy Ngài Tuyên Hóa từ bi dễ sợ. He saw that this monk here needed help, so needed protection, so he gave him protection. Ngài thấy cái ông này tội nghiệp bơ vơ, ông bảo vệ Ngài lập tức. Okay. All right. So anyway, any questions? Ai thắc mắc gì không? But you have to realize that when you practice, quý vị phải biết lúc mà tu đó. Okay. When you practice, you need protection. Quý vị tu cần cái sự bảo vệ. You don't have protection, you can't practice. Quý vị mà không được bảo vệ, quý vị tu đừng có hòng mà tu được.
Okay? All right. Any other questions? Yes, back here. 유체이탈을 하면은 몇 지가 됩니까? 유체이탈, 몸은 나눴고 옷은 나눴고 유체이탈 몇 지네? 예, 예. So, when you leave, in the case when you leave your body, your conscious leave your body, what level of samadhi it has to be? Pretty low. Cái thức mà nó cái vị thức nó thoát hồn nó trình độ nào thì nói không cần cao. The externalists do that quite often. Cái bên ngoài đạo ta làm chuyện đó. In Buddhism we don't do that. Bên Phật giáo mình làm những cái chuyện đó. Okay. We avoid doing those things because once you come out, there's no guarantee you can come back. Tại một khi mà quý vị đi ra rồi á, chưa chắc có thể trở lại được. They could capture you. Nó chụp quý vị lại ráng mà chịu. Okay, that's why you don't do those things. We don't encourage you to do those things. Không nên làm chuyện đó. Chúng tôi khuyên quý vị không nên làm chuyện đó. Okay? Bad idea. Do not sit there and say, I wanna go visit. Đừng ngồi đó mà tưởng tượng tôi đi. Don't do that. That's not wise. Okay? The externalists do that to impress others. Ngoài đạo nó làm như vậy để mà nó làm le với người khác. Okay? In Buddhism. Yes. Any other question? Yes. 선칠 들어가기 전에는 1시간 정도는 충분히 앉을 수 있었고 이곳에 와서는 좀 더 여러 시간도 앉을 수도 있었는데 선칠하자마자 10분도 못 앉는 그런 상황이 생겨서 굉장히 많은 좌절을 하다가 그 찬 핸드북에서 보듯이 2분 더, 5분 더 이렇게 해서 앉아서 지금은 겨우겨우 50분을 또 앉고 있습니다. 이런 식으로 계속 하다 보면 되는 것인지 아니면 다른 방법이 필요한 것인지 여쭤보고 싶었습니다. Before I came to America, I was able to sit for 1 hour. After I got here, I was able to sit several hours. But suddenly, I was only able to sit 10 minutes. So I read the Chan handbook, and then I increased my sitting hours 2 more minutes, and then 5 more minutes, and then now I could sit up to 50 minutes. So is this a right way, or is there any other way? Am I doing it right? I don't know. Let me think about this weird problem. It's severe regression. So now she can't sit long anymore. Too much kimchi, that's why. Nói là lúc trước khi tới đây ngồi được 1 tiếng đồng hồ kiết già, tới đây ngồi được 7 tiếng đồng hồ, xong giờ ngồi được có 10 phút rồi. Thì nói sao lạ dữ vậy? Typically our people progress, she regresses. Yeah, something is wrong, absolutely. I don't know what yet. I talk to you in private. Nói cô riêng. Okay, question.
Okay, go back to the question you asked earlier, Xian. Three questions now, it's two, now it's three. I have stomach pain if I sit after I eat. How long should I wait to sit after eating? Typically, wait for an hour. Longer if you eat more. Ngồi thiền, sau khi ăn ngồi thiền nó đau bụng, thành ra đợi quá lâu, thường thường ngồi đợi 1 tiếng. Mà nếu ăn nhiều quá đợi lâu hơn 1 tí nữa. Okay. But don't be afraid. Just keep it, then the next time eat a little bit less. Ngồi đau bụng như vậy thì lần sau ăn bớt hơn 1 tí nữa. And it still bothers you, eat even less and less and less until it doesn't bother you anymore. Thì ngồi mà đau bụng khó chịu thì lần sau ăn bớt thêm 1 tí. Ngồi mà vẫn còn đau bụng thì ăn bớt thêm 1 tí nữa. Cứ bớt hoài cho khi nó hết đau bụng luôn. Okay. Next. This is related to the Medicine Master Buddha question 2 days ago. Okay. What about helping the patient to take refuge with the Medicine Master Buddha, making offering to the Medicine Master Buddha and reciting the Medicine Master Sutra? Would that help? Yes, it would help. Also, if the helper did not observe the precepts well, would it affect the results of the Medicine Master Buddha Dharma? Yes, it would. Câu hỏi là nói về cái pháp dược sư lúc mấy buổi trước mình bàn đó, người ta dùng cái hình ngài dược sư Phật ra, thì bây giờ có phương pháp khác, chẳng hạn như quy thay thế người ta quy dược sư Phật, rồi cúng dường dược sư Phật có giúp không? Thì nó có chứ. Hoặc là cái câu hỏi thứ nhì là nếu như mà cái người mà giúp đó người ta không giữ giới, ta không có thanh tịnh thì có ảnh hưởng gì cái kết quả? Thì nó có chứ. Alright. Anything else? Are we done? One more. Yes. This is from Din Tai. He said, I'm sitting in full lotus 1 hour every day without moving. I'm beginning to feel detached to a lot of things. Is this normal? Like I don't find enjoyment in seeking stimuli from the external environment anymore. Con hỏi là tôi ngồi kiết già một ngày 1 tiếng mà im, rất là yên lặng, và bây giờ càng ngày cảm thấy là tinh thần nó an lạc, không có xô bồ như lúc trước nữa, không có hứng thú như chạy theo đuổi đua đòi như lúc trước nữa. Cái đó là bình thường là không? Yes, it's very normal for monks. Thầy nói cái đó rất là bình thường cho những người xuất gia. For lay people, that's very abnormal. Mấy người tại gia thì không bình thường. Yes, go ahead. So he's sitting 1 hour every day without moving. He was asking if he should sit 2 hours without moving. Yes. But don't blame me if it gets more peaceful. Ông nói vậy có nên ngồi 2 tiếng thôi, nên chứ. Người đều ngồi 2 tiếng xong đừng có trách thầy là bỗng nhiên bây giờ nó còn an lạc hơn lúc trước nữa. If you feel even better than before, please don't blame me. All right? Yes. So some of the Korean people have stated the same symptom, that they don't feel like going out anymore. They don't seek for the external stimulus anymore. So they were able to save more money because they don't go out anymore as much as before. So they save a lot more money. Yeah, and then one person said, "Oh, this is a good reason to make donations." Cheapskates. Because I'm saving a lot more. Nói là có người Đà Hàn tới đây, họ nói bây giờ ngồi cũng có cái trạng thái như vậy rất là an lạc, không muốn đi ra đâu nữa hết đó. Thì bây giờ mới cảm thấy là mình đỡ tốn tiền với sợ. Thì bây giờ mình có tiền thừa mới nên cúng dường cho chùa, thế nó đồ bận tiện.
that's supposed to happen. Cái đó nó thông thường. Because this environment here is designed for you to detach. Cái môi trường này nó giúp quý vị dễ mà xả bỏ được. Okay? Because it's very peaceful here. Cái chùa môi trường, it's in the midst of a very busy Chinese commercial area. Cái nhà thờ mình ở nó cái ngôi cái chợ búa. It's lots of markets, lots of commercial activities around us, drug dealings and có chợ búa để đầy rồi, còn ban đêm còn có bán xì ke nữa. So night and day there are commercial activities. And yet we are an island of peace and bliss. Mặc dầu nó xung quanh như vậy, để trong chùa mình á, nó vẫn an lạc như thường. So that's why we try to make arrangements for you so that you don't have to leave this compound. Vì chúng tôi cố ý biết như vậy, thành cố ý tạo cái môi trường để quý vị không cần phải đi ngoài nữa. Okay? Because if you go outside, okay, because it happened to me too. Đức thầy cũng như vậy. I used to sit and meditate, and then the food ran out. Đức thầy ngồi thiền, lúc bao nhiêu hết, ăn hết rồi. I would usually go to the market once or maybe a week or maybe two, three times a month. Trước thầy thường đi chợ búa tháng 2 lần cỡ như vậy, tuần 1 lần 2 lần. Used to go to the market for once a month or maybe twice a month. And so the food ran out, so I hopped in the car and drove out. Within a mile or so, I have a headache. I said, oh my God, it's so noisy, it's so ugly outside. I didn't feel like going anymore. Thì lái khoảng chừng một dặm thôi, một mai thôi, bọn nhiên thấy nó ồn ào, nó náo nhiệt, nó khó chịu, dễ sợ lắm. Okay? Và không muốn đi nữa. But I was hungry, so I drove anyway. Để đói, sợ đói. I was so scared of being hungry that I drove to the market anyway. And, okay. So the environment is very important. Cái môi trường nó quan trọng. If the environment like that, it's much easier for you to progress to higher states. Khi cái môi trường như vậy nó để quý vị nó thuận tiện cho quý vị tiến bộ nó dễ dàng hơn nữa. And because if you get to a state of calm and bliss, and then you enter noise, and you regress, and you regress more and more. That's why if you are not regressing, it's easier for you to keep on progressing. Tại vì cái vị tới trạng thái an lạc rồi mà gặp cái chỗ náo nhiệt ồn ào đó, okay, thì từ quý vị sẽ thụt lùi, khó mà tiến bộ. Ngược lại, nếu mà cái môi trường nó an lạc như vậy thì quý vị cứ tiếp tục an lạc thêm nữa. Okay, it's a natural progression. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? No more? No more questions? Oh, question in the back, black. 감사합니다. 이번에 단식하고 나서는요, 몸에 안 좋은 부분이 가슴이 많이 아팠는데 가슴이 아픈 게 없어지고요. 그다음에 잠을 자면은 2시 반이면 일어나가 선이 딱 됩니다. 거기서 조금 더 하다 보면은 그냥 아무 생각 없이 가고, 음식을 봐도 조금만 먹어야지 많이 먹으면은 배가 아프고 그러는데 어떻게 또 할 수 했으면 좋겠습니까? 음식을 봐도 안 먹고 싶고, 그리고 조금만 먹어야지 많이 먹으면 배가 아프고, 2시 반에 일어나면 피곤하지가 않아요. 2시간만 자도. 같은 도반들이 불편할까요? So, after fasting, she realized that she used to have a chest pain, but she's no longer having that pain. And also she noticed that she doesn't sleep that much. She wake up at 2 o'clock, 2:30. She wakes up at 2:30, I'm sorry. And she's not sleeping.
So her roommates are complaining because she's not sleeping much, and she's eating, but she's not eating that much. So the amount of the food consumption decreased drastically. So, is there a question? So she's asking, what should I do? Eat more. When she eats, her stomach hurts. Oh no. This lady here fasted in Korea for 3 days, 5 days? Huh? 3일. Sam. In Korea, we talked her into fasting for 3 days. And she came here and we talked her into doing 7 days? 5 days, 7 days? 9 days. No, so we started with 5 or 7 days. 7일 해랬다가 이틀 더 했어. Yeah, and then she came here. We looked at her and said, "You have so much energy. So let's do 7 days." And on the 7th day, she says, "I've done 7 days." She's laughing, jumping up and down. I said, "How about 2 more days?" Thì 7 ngày xong, cô bên Đại Hàng á, cô tuyệt thực 3 ngày. Rồi qua bên đây, thầy mới nói thôi mình tuyệt thực thử 7 ngày thì ra sao. Thì nhìn cái mặt cô nó 7 ngày thì ra sao. Thì xong mình tính sao. 7 ngày làm xong mặt cười hớn hở nói với thầy, trời ơi 7 ngày tôi làm 7 ngày thầy nghĩ sao? Thầy nói làm thêm 2 ngày nữa cái mặt tiểu nhiều. Làm 2 ngày xong 2 ngày xong trốn luôn. I think she was pretty upset. 제가 화가 났다고요? And after now, she says, after these 9 days of fasting, okay, sau thì thực 9 ngày, okay, you at home, people at home do not do this. Quý vị ở nhà không nên làm cái chuyện này. Okay, here we supervise you. Ở đây chúng tôi làm, quý vị làm chúng tôi bảo vệ cho quý vị. At home, you need supervision. Mấy cái pháp này phải cần có người canh chừng cho quý vị. You know that I heard at my Master's Temple, and that you go to do these chanties here, and they don't allow you to fast anymore. And that's what I heard. Thì nghe nói là mấy cái chùa đạo tràng ở Tiên Hóa bây giờ họ không cho quý vị tuyệt thực nữa. Here people fast left and right as if it's no big deal. Bây giờ quý vị tới đây tuyệt thực coi như là ăn cơm bữa, không có gì mà ghê gớm hết. But anyway, it's a shortcut that I provide for you. Đây là cái đường tắt để cho quý vị làm. Okay. So she after 9 days, sau 9 ngày, she says she used to have chest pains. Lúc trước là có ngực nó bị tức, bị đau, bây giờ nó hết rồi. It's gone. 근데 하고 없어졌어. So it's gone now, and then she feels a lot more energy. Bây giờ cảm thấy có sung sức hơn nhiều. And she gets up at 2:30. 2 giờ rưỡi sáng là thức dậy rồi. To the point her roommates complain that she makes too much noise. Mấy cái người ở chung phòng than phiền là bà này thức dậy sớm quá, ồn ào quá. Okay. And then doesn't feel like eating that much anymore. Ăn thì không cần ăn nữa. Okay. In fact, I wanted to tell her that she made some progress, significant progress. Thầy muốn nói với bà này là bà tiến bộ nhiều lắm. Okay, I'm very pleased with her. Now she can go back to Korea. 9일 동안에 해도 이틀에 한 번씩 응가를 했거든요. 그 이상하더라고요. What did she say? She did for 9 days for fasting, but every 2 days she went to toilet. The big one.
안 먹어도 화장실에 가면. We don't need to provide too many details. Nói hai bữa mỗi cứ 2 ngày phải đi đại tiện, thì nói nhiều chi tiết có too much information. But 감사합니다. but it's you know, the interesting thing is that she's rather old, and yet we still allow her to work hard. Cái quan trọng là cái bà cụ này lớn tuổi rồi mà chúng tôi vẫn đầy đọa như thường. We still make her work hard. Vẫn cho phép bà tu rất là tinh tấn. So I'm very proud of that. That's very good. And that's what you have to do. Muốn tiến bộ phải chịu cực chịu khổ. You want to make progress, you have to endure suffering. Okay? No two ways about it. Ngay chứ khoảng 12 ngày chứ không phải 9 ngày đâu. So now Hùa Dín, my chief cook, I say, don't do 9, do 12. This woman is like pulling teeth. Cái bà này giống như phải ép mà. Black. Mô Phật bạch thầy. Thầy mở cái khóa tu thiền thất này bao nhiêu năm rồi thầy? Cũng 10 năm chống chơi rồi. It's about 10 10 years now. 10 năm à? Yeah, we've been doing chantis over 10 years. Mô Phật bạch thầy. Con thấy thầy mở cái thiền thất này đó quá là du đáo, mà tụi con không có theo thầy mà để tu tiến bộ với thầy. Chính là quả ngân ha. He says, I've been doing this 10 years, and he said, and yet I have yet to take advantage of it. Đương nhiên rồi, cô phải nấu ăn chứ sao mà cô mà không nấu ăn là ai mà sao đó. I said, of course you have to cook. If you don't cook, how are we going to eat? Stop complaining. Đừng có than phiền. Bây giờ quả ngân là dở nhất là ngồi tu theo thầy 10 năm mà không được tiến bộ cái gì hết trơn. Ngồi thiền được 5 phút với 10 phút thôi đó, chứ ngoài ra không được ngồi được nữa thầy. Trình độ cô còn cao hơn mấy ông sư, mấy bà ni khác mà sao không tiến bộ được. She says, I've been with you these chantis 7 years of chanchi now, and I'm not making progress. I said, what are you talking about? Your level is higher than most monks and nuns. Cái này thầy chán thán con chứ con nghĩ không phải gì mà theo thầy tới giờ 10 mấy năm đó, thầy cảm thấy con thấy gia đình của con rất là hạnh phúc, rất là con thấy rất là thỏa mãn. He says, she may not be improving, but she feels her family is happier and happier. The entire family happier, so she's very pleased about that. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, why don't we spend a few minutes listening to Master YongHua, some real Dharma for a change? I know that's what you've been looking forward to. Mình bỏ một vài phút mà nghe Pháp Ngài Tiên Hóa, ta thấy biết mà không muốn làm cái vị thất vọng. Rồi đợi cả buổi tối để mà nghe Pháp Tiên Hóa. Now people are, finally. Go ahead. Ah. 他这个世界人呐，都是我的子女呀。女呀，所以你说他们也不知道修行，这太可怜喽啊！这么一讲，啊，连说带哭啊，就哭的。
说话也不会说了。你问他哭什么，他就说我这个慈悲心呢太大了，所以呀。He says, everybody in this world is my sons and daughters. They don't even know to cultivate. This is too pitiful. Anh ta nói mọi người trên thế giới này đều là con cái của tôi. Họ không biết tu hành, thật là tội nghiệp đáng thương. 女呀，你说他们也不知道修行，这太可怜喽！这么一讲，说连说带哭就哭的，说话也不会说了。With such talk while crying, cry to the point that one can't even talk. Nói xong thì lại khóc, vừa nói vừa khóc, khóc đến nỗi không nói được nữa. 你问他哭什么，他就说我这个慈悲心呢太大了，所以呀，忍不住我这个眼泪。You ask him, why is he crying? He says, I have such a big, compassionate mind, so I can't help but drop tears. Hỏi tại sao khóc thì anh ta nói, tâm từ bi của tôi quá quảng đại cho nên tôi không thể nào ngăn được nước mắt. 我看着谁都太可怜了你说这一切众生怎么办呢？我怎么能可以想法度他们呢？就哭起来了。No matter who I see is too pitiful, what to do? You say about these beings what to do. How can I think of ways to help them, then cry? Bất cứ là ai tôi đều thấy tội nghiệp. Bạn nói sao về những chúng sanh này? Phải làm sao đây? Làm sao tôi có thể nghĩ ra phương pháp để độ họ đây? Nói xong khóc tiếp. Thì 他这一哭，不但没有度众生，连自己也度不了了，因为自己根本就没有定力。你说。He cries like this. Not only can't he save beings, he can't even save himself, because himself has no samadhi power. Khóc như vậy, anh ta không những không cứu được chúng sanh, mà anh ta còn không thể tự cứu mình, bởi vì căn bản thì anh ta không có định lực. 这为什么这样呢？这就是一个悲魔入体了，那个悲的、好哭的那个鬼，那个魔鬼来了。就令他这个精神颠倒。You say, why is he like this? This is the sadness demon entered a body. The sad crying demon come, make him mentally distorted. Hỏi tại sao anh ta như vậy? Vì anh ta bị ma nhập vô người, loại ma quỷ buồn rầu, than khóc đến làm cho quý vị tinh thần điên đảo. 所以你用功的人呢，不要笑的那么多，不要像那个破寒心去，破寒心一笑，嘎嘎嘎嘎那么笑，笑得嘎嘎声，对，错。So the ones who practice hard don't laugh so much. Don't laugh like ga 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 ga. Laugh like ga ga is truly wrong. Vì vậy, những người đang dụng công không nên cười quá nhiều. Đừng cười ha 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 khanh khách. Cười hô hố như vậy thực sự là sai lầm. So the Chinese, when they laugh, they ga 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 ga. Really? Is that right? Chinese people, really? Ga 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 ga. Really? For real?
Too weird for me. I didn't know that. How informative. I learned something new tonight. Tối nay mới biết how strange the Chinese can be when they laugh. Người ta cười ngộ It quá. might be specific to Master YongHua, not any Chinese. Mean like for Mongolian people only, or is it the rest? For you Shanghai people, how do you laugh when you really laugh loudly? What is your sound? Thầy hỏi, cô này cô trả lời là tại bên Mông Cổ ta như vậy. Thầy hỏi ở Thượng Hải ra sao? Ta cười mà to là cười ra sao? Hả? How? Weird, I guess. But what sound do you make? So that I recognize. Sure, Mình học rồi mình biết, lần sau mình tưởng ta khóc. Because, sometimes we mistake it as crying. Yeah. So what's the sound? Not ga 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 ga. I probably would make that sound. Okay. What about the Taiwanese? Huh? Taiwanese, how do you? Đài Loan sao? I said like ha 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 ha. Ha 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 ha. How boring. Or shi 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 shi. So strange. How about Chiu Chao? Người Chiu Châu sao? Clearly not. The Chiu Chao people say we smile, we laugh very politely. That is not a laugh. Nếu cười lịch sự đó gọi là cười. Okay, that's enough. That's truly wrong. So 他为什么那么笑呢？因为他性情不正常。 So why he laughs like that? Because his disposition and temper are abnormal. Vậy tại sao anh ta lại cười nhiều như vậy? Bởi vì tính khí của anh ta thất thường. Bất正常，所以显那么种情绪，这都很容易入了狂了。 Abnormal, so there are so many such states. This makes it easy for the crazy demon to enter. Có rất nhiều tình huống thất thường cho nên rất dễ bị con ma điên cuồng nhập vào.又有一个理由啊，大药，我相信他也吃那个迷魂药吃的太多了。 There is another reason. I believe perhaps he took too many ecstasy pills. Còn một lý do khác, tôi tin rằng anh ta đã uống quá nhiều thuốc kích thích. You seem to recognize this state, huh, Andreas? Có người tới cái phần này cười, ủa hình như ông biết cái chuyện mà cười khi mà lúc mà physica. You know what happens when you take drugs? You guys know what happens when you use drugs? Cái vị biết khi mà cái vị dùng thuốc Sika, thuốc phiện chuyện gì xảy ra? What do you know? What do you know? Cái biết gì không? A drug demon comes and possesses you. Cái vị Sika đó này nọ đó là con ma Sika nó nhập vào cái vị. That's why they have abnormal behavior. Nó có những cái hành động cử chỉ nó thất thường. That's why. Okay, they come into you and they follow you back home. But for example, the Chinese have the opium dens. They go there and smoke opium and then bring the opium demon back home to the family.
Nói đời xưa người Tàu ta có tới phi thuốc phiện đó, hút thuốc phiện đó, xong rồi con ma thuốc phiện nó nhập vào cái vị, xong cái vị dẫn ma nó về nhà cái vị. Okay. Continue. Yes, question. The drug demon, does that only apply to illicit drugs or any drugs? Yeah, most drugs have those drug demons. I'm more thinking lines of, like, for example, caffeine, for example. Caffeine. Yeah. Caffeine is very safe. Okay. Excellent. I'm hoping the Folgers and those caffeine company would sponsor us. Starbucks. I love Starbucks. What happened to Starbucks coffee? Thầy nói là cà phê là tốt dễ sợ lắm. Tại sao vậy? Tại vì hy vọng trong tương lai mấy cái hãng cà phê tới ủng hộ cho chùa mình. Okay? Continue. Question? Black. If somebody has a drug demon, how would they get rid of it? Or if somebody had a drug demon and like there was someone who wanted to help them get rid of it, how would they go about doing that? Check the rehab center. Ma nó nhập mình nghiện thuốc phiện, ma nó nhập rồi làm sao bây giờ? You go to the rehab center, you think they go away? Mình vào mấy cái chỗ mà nó cai thuốc phiện đó, cái nghĩ ma nó có bỏ đi không? You think it goes away? Of course not. Đương nhiên nó không đi rồi. Vì làm gì? What are you doing to make him go away? Làm gì để nó đi bây giờ? Nothing to it. Đâu có làm gì được. All you do is punish your body. Cái vào mấy chỗ đó chỉ là tự trừng trị cái cơ thể mình, hành hạ cơ thể mình thôi. Okay? So it's there until the end of your life. So how do you make it go away? I'm pretty good friends with the cocaine demon. So thành thầy quen cái con ma cocaine. There are ways to do that, but you probably best off getting some help because we're talking about demons. Thì nói tới ma rồi, cái vì you don't want to do it by yourself, không nên làm một mình, nó phiền lắm. Because if you get rid of that demon, chàng cái gì đuổi con ma nó ra. Okay? Let's think about it for a second. You figure out a way to kick the demon out. Okay, mấy cái vị nghĩ lại cho coi, bây giờ mình đuổi con ma nó ra. Where does it go? Nó đi đâu bây giờ? To your wife. Nó bỏ qua vợ mình. To your kid, qua con mình. You want that? That's why you have to be careful. Phải cẩn thận. You need help. You don't want to do it casually. Cái chuyện này chuyện nguy hiểm lắm. Quý vị phải cần đi cầu cứu chứ đừng có tự làm. Don't do it yourself. It's too dangerous. Okay. Cô Quảng Ngân có câu hỏi. Yeah, there's a question there. Now we only have one person passing the handheld mic and the other person is sleeping. Mọi người thì chuyển cái microphone, còn người kia thì ngủ gật. Kick her. Hit her on the head. What are you doing? Sleeping? Don't you think you have a job to do? Làm việc nhiều quá, người quá mệt rồi, không biết ai hết. A Di Đà Phật, bạch thầy, nói là mình uống cà phê đó thì những con ma đó thì nhỏ nó dễ trị lắm, mà hút sách rồi đó
là con ma đó quá là dữ, dắt về nhà rồi nó phá cái gia đình, là tan gia bại sản, là cái đó nguy hiểm đó. Yeah, the drugs are, you don't want to mess with the drugs. Okay, it's very dangerous. Mấy cái tụi mà xì ke, thuốc phiện, nó phiền dễ sợ lắm. These big demons. I once had reciting things, practicing hands and eyes in a house of one of my brothers who smokes marijuana every night. Bữa trưa thì thằng em mới cho ở cái nhà nó, trong nhà ở đợi nhà nó, tại because I couldn't find any temple, so he allowed me to stay in one of the rooms in his house, and then he smokes marijuana. Nó cho thầy ở trong nhà, mà nó là phòng trên, nó trên lầu nó hút xì ke. Okay, and so I had an encounter with the marijuana demon. Đó thì gặp cái con ma xì ke. And luckily for me, his level is not that high. May mắn với thầy trình độ nó thấp. But at the time when we had an encounter, there are, gặp nhau, đụng độ nhau là xẹt lửa luôn đó. Okay, they are very nasty. Okay. They take over the house. They don't like it, so eventually they got my brother to kick me out. Rồi sau này nó giật dây thằng em thầy, nó đuổi thầy ra. He threw out my Buddha statue out of the house. Cầm cái tượng Phật này quăng ra ngoài cái nhà luôn. Okay, it's not him anymore. Không phải nó luôn nữa. Con ma nó giật dây, nó cầm cái tượng Phật, nó đuổi, nó quăng ra ngoài. Kinh sách mình quăng ra ngoài nhà. He threw out my sutras, my Buddha statues. Dễ sợ như vậy. So I hope he goes to hell. Hồi đó mình dở quá, chứ hồi đó it's embarrassing because back then I have no kung fu whatsoever. So when they throw you out, you leave. You dare do it to me right now, I'll kick you. Bây giờ mà gặp thầy tôi đá đít luôn, đánh cho mà chết luôn. You dare insult my Buddha? I get very violent. Chửi Phật của thầy nổi hung ngay lập tức. Now I learn to strangle while smiling, Die. Giờ mình bóp cổ cho nó chết, mình đừng cười. Okay. All right. Time is up. Shall we stop here? Thôi mình ngừng lại ở đây ha. Okay. Thank you everyone. Good night. And so you don't take drug, cái gì cũng được, because we brought the person close to you. Tại vì nó đem ma về gần cho quý vị. Okay. It's not that simple. Không có dặn gì những cái vị tưởng đâu. Okay. All right. Good night everyone. Chào quý vị.